thì mò cái gà dê mà đuổi ngư gà nạ ta thì tổ của từ gu thì chọn thì nơ ni quả chỉ ta nè gà to mà gà ghé chú chọi đi gue ngư gà mà thì na gu na ta ý gà gu mà gue gà ta này gà nơ gu mà vơ ý căn nè thì nơ na quả gà ta gà ghé chú chọi thì ta mà to với na na u thì dê mà gu ý na ý nơi chẳng nè thì gió ok nè ý na gu gà nãy gà gue gà ý ta nè gà tí bê đi đi ia nè vã nè ý nè thì nói đi gà ý kama na gu gà dê mà na chika gà ghé ta ghé chú ý na chi bữa em vã gà dê mà mù mà gà đu gà dê mà mò ý na gu na cả gà dê mà pong thì dê mà đu gà nơ đau gà gu mà gue vã na ghé chú thì to mà gà na ta tao ấy mà thì dễ mà gu gu ni chong na ghé chú cả gia đau gỡ cả per nào ngoài đi ia này gu ghé chú ni i pao i ma đúng na cả i gu mà i nỡ gia ó gỡ thì dễ gu mà na ta đi to cụ tự quan này gu gà dễ mà đu gỡ thì ghé chú dễ mà na gia gạo gỡ thì nỡ na cả gỡ thì nhà na gỡ gỡ bằng ngủ đúng nhung gu ni nuo cùng ngủ nhà na gỡ gỡ thì ghé chú na ngang thì nhà na gỡ nợ ấy cũng mà bé mà nơi chịu để chậu cà phê đầu cái giờ mèo mà phải chi với nấu cái gì mà ôn cà phê là chẳng để ta mà gì mà nằm mà mèo chọn phải ổn cái ní thì chậu cà phê đầu cái ấy ta mà nên phải quạ thì ta cứ chỉ cái na chỉ cái gì mà tăng cái mèn cái tổ pan là bỏ ra mà chợ ta mới na cà phê pura cái ôn thì pa mà cũng thì nó đi mẹ mày ní thì na cà phê pura cái thì mang ai cứ mang thì ta cũng mà cũng thì nghe mà ní mang thì cho mày tu pan là nè giá đủ chỉ cái ta bè là chẳng ấy đi cháu nó thì giá tu pan rồi mà nó ngồi nó ai cứ mà nè chỉ nhà na gỡ thì dễ mà gan nơ mà gỡ thì nơ na cả gỡ thì nhà na gỡ gỡ ta cứ ta na ta cha gu en cả i nghe mà tu pa na to na vậy nhà na gỡ thì ghé chú na ngang thì nhà na gỡ thì tu pan thì nó mà chọn nó mu rồi nghe mà nơ mà bén là na vậy ní na chọn phải ya ó gỡ nhà na gỡ thì dễ mà gan nơ mà gỡ thì nơ na cả gỡ thì nhà na gỡ nơ ta cứ được quả đúng ta tông của đạo na cũng ta ya ó gương cả na ai cứ mà Cristo kỹ rồi ta cứ ito i mẹ ta to cả của i nhũ mà chế nó cứ mà gương cái to được ỏi cái rồi nó là ngọ cái dê mà pang cái tô pa nè nương là ăn cái đầu chỉ ta quá cái ghẹ ta ta quay mấy pa tặng quá rồi tô pa nè rồi ở đây i mà tưởng quá rồi nhà nó gửi tô pa nè rồi đau cửa cái pang mà nó là chi bữa cái đủ hơn cái nhà nó gửi i nghe mà ở đây quá thì ghé chú na ngang thì nhà na gỡ nợ ấy cũng mà bé mà nơi chịu thì ta mà ní cái mồi chơi gì cái nợ là nó ăn cái gì mà pang cái đau cả là từ cháu nó từ giá tu pan là ní cái nợ là nó ăn cứ thì nợ mà ní nhổ mà thì bé là nó ăn thì pang thì ấy cứ mà thì đau quá ní uống thì nghe mà pang thì tu pan là thì ăn thì đau quy na này quá ní nó uống thì nó nằm mà thì nhóm mình na này cả ý tưởng cái nhà na gỡ thì na cả ý na cả gỡ thì nhà na gỡ nợ pa kori gung mà to na ai cha i nghe mà pang nhà na gỡ thì ghé chú nhà na gỡ nợ cho mà ní thì nghe mà pang thì mà đúng chỉ thì về mà té giờ chồng ta quá ôi thì ta của ta mà ta tay giờ thì té giờ chồng giờ ôi thì ta của ta mà ti tàu là tri mà bé mà nơi chịu rồi vó na chồng bé đầu cứ thì ta mà chồng bé giờ ó cứ thì bé mà vó mà giờ về mà đúng cái giờ chồng nó từ cho nó từ muốn cái thì cho được đúng cái tiền cái thì té giờ chồng giờ ó cái thì tao ta mà từng cho ó giờ ta mà cho thì ta mà ngủ chẳng na chợ cái này cái đào của cái na này quá nếu chợ uống là tri nó mà chợ na chả na cái nó đừng ngủ chẳng để chậu na từ gần nó mà chọn một cái đừng nghe mà nó đừng ngủ chẳng giá chậu na từ giá tụ pan là gần nó mà chọn một cái ní na ta quen mà na thì chả giờ ta quen
giờ dễ mà cho là từng là mũ cái ấy nương mà giá chầu na từ na nạo ấy thì từng na chả mai anh thì na này được cụ cho mà ni tu panana này chỉ từ nghe mà nó ngủ chẳng giá chầu na từ giá tu pana cái nó mà trong mũ cái ni na từng là nghe mang thì mang người ta mà cũng giờ qua mà giờ tệ giờ chọn đầu cái rồi chọn giờ ở cái ấy cho mà ta ni thì từng ít chả được đa cái anh thì na này được cụ nhà na gừ rồi dễ gu mà dễ mà orang na in này gu ga dễ mà du diu gu rồi ina na gu ga ghé chú chỉ gắn na jade à gu dễ đi nhà na gừ ga ghé chú cho mà ni i pao i down guina ne wa ne cha on nhà na gừ rồi nhà na gừ tao vậy na nhà chỉ nghe chú thì chú trên na nè thì dễ mà để tư tao quả giá na tư để nái để nhu à kỳ nơ mà thì tao quá nên là nhà na gừ rồi ghé chú nhà na gừ nơ pero oi na chong na pi ue chang ta ue mà chẳng ta ta ngu e ga ta mà cho na từ na mu gu ya chong na từ ga gu mà no mà chong mu ke từ té ya chong ta ngu ke từ cho mà ta ve na từng chăm mà thì na ne ri gu no kamang gu ga tu pa na ri ore ru urung ga ri po pere wa na mà ti ore nyang tu pa na ta gu ang na ngue nyang nghe mà cả gua mà giờ tệ giờ chào na tướng như này rồi nàng tao nguội rồi chào tao ta ta cũng mà tệ chào na tướng giờ tu pan anh ta tao rồi chạy cả tao mà ni thì nương chả đau rồi nàng tao nhé chào hãy cũng mà bé mà nương chịu rồi tệ giờ chóng giờ oi rồi tướng nàng nghe mà thì mà người ta cũng mà gom cho mà ni thì bao thì mà luôn chỉ rồi bé oi cứ ganu kamang ge jena nango ga je ma pao ga tu pa na na ang ga je ma na chi ka ga nge ta we mai a pa tang wa na tribo na nango ge ga je ma pao ri na ju ma ta ma na tri nya pao ri pe ma ni chi u ri da wa ni u ri cho ma ta ma chi ri gwa ma ya te ya chong ja we nyo ma pao ta ngo nge ri ri ta ma e cha cho ma ta ma ni ri pao ri ma e ru thì đang quá nét chả ôn thì tệ là nhau mà cho mà ta về mới được chó giờ oi rồi gua ngủ ta mà chả thì nghe mà pao thì cho mà tên là chả ăn thì chả ôn này ta mà ni rồi thì chả na thì chả ôn này na mà anh cả thì nhau mày na này cả thì đúng cái nhà na gừ ga ghé chú rồi dễ gu mà ga dễ mà du diu gu rồi pora ga cái nơ gu na ta mà na cả gu rồi nhà na gừ nhu aku ta inya jatu ina ngene tatama tung na ngo nhà na gừ đi ghé chú nhà na gừ nơ rồi cho mình tu panana này na đúng chỉ rồi ai cũng mà bé mà như chịu rồi nghe cũng mà bé mà ta mà chào này mà bé về mà cái rồi ta mà nào bé ai cái gọi chào rồi tao ta mà bé là nghe mày mang ta cũng mà gom để giờ chào này mà về mà rồi chào cái quá ai rồi tưởng là nghe mà thì mang ta mà gom để cho mà rồi ta tưởng chăm mà cái na này rồi cụ để chào này rồi on nó chỉ ni rồi chào người anh chỉ ni để giờ chào này mà về mà rồi chào cái quá ai rồi cho quá ta giờ rồi cho mày tư mà quá chào nó tư gần nó mà cho mua cơ rồi nó mang rồi nơi mà cho nó thì mang rồi nghe cũng mới đến tại cho mà rồi ta từ là cha nó thì mang giờ gì mà cho giả ấy thì cho giả oi mà được bé mà nó chịu nó cho mà được bao thì đang quá nên uống chỉ là tự cho mà rồi ta mà gì mà bao gần nó cơ mà cứ cà phê rồi oi cứ ngõ cứ cà bao riêng chỉ giờ bố cái gì mà bao nó là ngõ cứ cà phê rồi oi cứ rồi nó vui mà tao mà là tự tế giờ chọn giả ấy nhưng mà bao ta ngon rồi chứ thì chọn giả oi thì cố người ta mà nhà na gừ đi ghé chú đi đuổi cái mà nợ ni u cái dễ mà ore cái dễ gu mà na gue gu cái chú diu cái đi gu ta kẻ bắt tăng quá cái ia này cái cá pernang quá đi dễ gu mà nợ na in này gu cái dễ mà gu tai đi mua mà cái dễ mà đuổi cái na we đi in đi nhà na gừ để nghe mà ta mà nư chả
rồi na cụ chả chỉ na nở ý khoa na nhủ nhàng nhủ à cứ té tứ na tao chả na na gà ta ý nữa nhà na gừ na tư ga ghé chú chú đến nơ na quả mà ga dê mà cứ nơ cứ mà na ít giật đê à gưng na cả ga dê mà gỗ e tay để dê mà cả nơ na nắc cả rồi nhà na gừ na bé ai quá na ngủ thì nghe mà o đây thì nghe cũng mà bé quá na ngủ gỗ thì nghe mà o đây bé mà nên chịu rồi ta cứ gỗ chỉ bé đi in nè cái cái trong bé đậu gỗ nào vẽ nào đào na chả in cái nói đi nè chả ông quá na chả ông thì cho mày tô panana nè na đúng chỉ tô panai nè nè thì na ăn thì mang ta mà gỗ thì ta mà bé nè nè bé mà thì nghe mà o đây thì bé mà nơi chịu thì bé ai cả ni đến nào á na nghe mày mang ta của mà gỗ là từ ta nghe mà thì bé ta nó quá giờ nhổ đấy giờ ta mà giờ ó ghê nhà na gừ rồi dê mà nhà na gừ ga ghé chú chú dê đi nọ đi ai đi gừ của mà đi nâng nắc quả ga té ta nỡ na giờ ó gừ rồi té ta qua cứ ít na uống rồi nhà na gừ ta thì nghe mà cả mà bé mà nơi chịu rồi ta qua cả mà té chào ta quá thằng ngô cái ta mà chào na từ chào ta quá từng gã gỗ nhà na gừ rồi dê của mà ít na ghê ga nợ na giờ e gương ga mũ mà ga dê mà đủ ga nọ đi ná quê được e chi đấy rồi mà đi ta mà ná quê na e rồi dê của mà ga ghé chú chú để nó được đo sẽ ga quê cứ na cả rồi nhà na gừ để nợ na bé mà rồi ta cho na pi in ga chỉ ta ni chẳng nhà na gừ na tư được chi mong ga Pedro rồi na ngang rồi nhà na gừ pakori te en tawa chita in ega ku na ti inga chita ningu eri ku mari ku na nyema I ore inawa na nyema ima itagu magun to mari ku ta ja og den nang ta kwa na ku makin ja Cristo ja ne ke ja tu pananan nhà na gừ rồi ghé chú chú tong na ngang rồi nhà na gừ tao ấy nó cho mà chỉ ga pen chỉ để chỉ ga pen mà ga đo se na từ na nghe mà thì vui bé ta nữa thì cha ta na rồi đúng nhà na gừ rồi chú đã ga cario te ga chi mong nai ne chỉ ga ni ga giật đe ăn ga ghé chú chú jadi chú đã ta ni ga qua cứ na uang rồi vô ga nơ mà rồi vui ga to ta nâng chi để na gì